Đối thủ lớn nhất của bạn. Bạn cần hiểu rằng tri thức là một tài sản hữu hình, dù bạn giỏi đến đâu đi nữa, đừng trở nên tự mãn và dựa vào những thành tích đã đạt được trong quá khứ. Bởi vì một khi bạn nghĩ rằng mình đã giỏi, bạn sẽ ngừng học hỏi và cố gắng để cải thiện. Bạn sẽ trở nên bảo thủ, không mở lòng đón nhận sự phê bình. Đó chính là lúc bạn bắt đầu trượt khỏi thành công và tiến gần hơn đến thất bại. Những suy nghĩ nhỏ. Đối thủ lớn nhất của bạn là chính bạn. Bạn không thể chiến thắng nếu thái độ không đúng. Niềm tin của bạn về công việc thể hiện qua cách bạn làm việc, và cách bạn làm việc quyết định kết quả bạn đạt được. Hãy sửa đổi thái độ trước, mọi thứ khác sẽ theo sau. Bạn càng tham vọng, bạn càng dễ rơi vào cái bẫy này. Bạn giao cho ai đó một dự án và nghĩ, tôi sẽ ở lại làm muộn mỗi đêm vì việc này. Khi họ rời đi lúc 5 giờ, bạn cảm thấy bị phản bội. Nhưng sự thật là, bạn không giống người khác. Phần lớn mọi người không như bạn. Đó không phải là khuyết điểm của họ. Đó là điều làm bạn khác biệt. Khi bạn ngừng mong đợi người khác phải giống bạn, sự thất vọng sẽ biến mất. Những hiểu biết sâu sắc. Phi công người Pháp Antoine de Saint-Exupéry về sự xuất sắc trong kỹ thuật. Một nhà thiết kế biết rằng anh ta đạt đến sự hoàn hảo không phải khi không còn gì để thêm vào, mà là khi không còn gì để loại bỏ. Bruce Lee về việc tập trung vào kết quả. Sai lầm lớn là dự đoán trước kết quả của cuộc đối đầu. Bạn không nên nghĩ về việc nó kết thúc bằng chiến thắng hay thất bại. Huấn luyện viên hiệu suất Greg Harden về ý nghĩa của việc khẳng định bản thân. Khẳng định bản thân có nghĩa là bạn có thể đáp ứng được nhu cầu của mình trong khi vẫn tương tác một cách tế nhị với những người xung quanh. Nó có nghĩa là trân trọng bản thân, trân trọng cuộc sống của bạn, mục tiêu của bạn, thời gian quý báu mà bạn có trên trái đất này, đồng thời trân trọng người khác. Nó có nghĩa là nhận ra rằng bạn có quyền do Thượng Đế ban để theo đuổi hạnh phúc và mọi điều tốt đẹp, xứng đáng trong cuộc sống, và bạn không cần phải hạ thấp ai khác để nâng mình lên. Nó có nghĩa là đứng lên bảo vệ những điều bạn tin tưởng và thể hiện cảm xúc, ý kiến của mình một cách thẳng thắn và phù hợp. Nó có nghĩa là chịu trách nhiệm cho hành động của mình, nhận ra thành tựu và nhận lỗi về những sai lầm. Nó có nghĩa là hiểu rằng việc bạn thắng không nhất thiết có nghĩa là ai đó phải thua. Nó có nghĩa là luôn trung thực trong giới hạn tôn trọng. Nó có nghĩa là tự bảo vệ bản thân và không để người khác vi phạm quyền lợi hoặc xâm phạm hạnh phúc hay sự bình yên trong tâm trí bạn. Nó có nghĩa là bớt quan tâm đến việc người khác nghĩ gì về bạn và quan tâm nhiều hơn đến con người bạn mong muốn trở thành. Khẳng định bản thân là cho bản thân mình 4 chữ A. Quan tâm bản thân. Yêu thương bản thân. Chấp thuận bản thân và tự chấp nhận bản thân. Nói cách khác là yêu bản thân. Dự án kiến thức. Jay Kroc đã biến McDonald's từ một nhà hàng bên đường nhỏ trở thành một hệ thống có quy mô lớn. Ở tuổi 52, sau nhiều thập kỷ bán cốc giấy và máy làm sữa lắc, ông đã mở McDonald's đầu tiên vào năm 1955 và giúp mở rộng nó lên gần 8.000 nhà hàng trên toàn thế giới. Câu chuyện về McDonald's. Một vài bài học nhỏ rút ra từ tập này. 1. Tôi đúng là thành công chỉ sau một đêm, nhưng 30 năm là một chặng đường dài, rất dài. 2. Hãy làm ít việc thôi, nhưng làm chúng một cách hoàn hảo. 3. Niềm tin không được xây dựng bằng những cử chỉ lớn lao. Nó được xây dựng khi bạn có thể lấy miếng cuối cùng nhưng không lấy. 4. Điều bạn từ chối làm quan trọng hơn điều bạn làm. 5. Những giấc mơ chỉ bị lãng phí khi chúng không được liên kết với hành động. Nghe trên Apple Podcast. Bạn cũng có thể xem phiên bản tiếng Việt trên youtube.com/Dietolab.